thì cũng không còn bao nhiêu ngày nữa thì chúng ta đã đón được một cái Tết 2022 nha quý vị nha. Thì Tina xin chúc cho tất cả các anh trai đẹp trai đây và các chị đẹp gái ở đây một năm mới an khang thịnh vượng và hạnh phúc sum vầy bên gia đình nha. Cho Tina một tràng phất tay thật lớn có được không ạ? Quậy cùng Tina Kim nha, lên bờ xuống ruộng luôn nha. Nhạc lên anh ơi, lên anh ơi. Tina Chim hả? Dạ. Lên nha. Hãy đến đây đến với nhau đêm này, hãy tắt tiếng ca cho đời mê say. Nhạc cuối cùng quanh những trăng gió ra, hãy cất bước đến với nhau đêm này. Nước mắt sẽ khiến trái tim buồn sầu là tiếng khóc sẽ trong lúc tình trạng vui buồn đau mà chỉ người ơi đừng nghe. Hãy lấy mơ hát với nhau đêm này, nụ hôn chưa mất môi chẳng dài có nghe lòng nhớ, bàn tay buồn dài mộng ngăn lệ ra nhà lần đầu rồi ơi quay mặt đi con nhìn xưa anh buồn nghe. Anh buồn lên bao nhiêu thứ anh sao em đây chơi bời sẽ qua những lúc trái tim ta buồn. Điều đó sẽ xảy ra. Em chơi anh tới háng luôn, em nói thiệt á. Có đặt cọc không? Bể cọc không? Cọc không?
xin hát tặng cho mấy anh đẹp trai ở đây và mấy chị đẹp gái ở đây thêm một bài hát nữa. Được không anh? Được nha. Nghe mà sướng quá. Biết mấy anh như đó có sướng mà chứ anh là sướng lắm luôn á. Tại vì em đứng kế anh mà em khó chịu quá à. Nhạc lên nhanh ơi. Ơi cái gì vậy má ơi, nóng quá má ơi, nóng. Nóng lắm má. Cùng vui lên ơi. Bảy ngày đêm nhanh ơi. Lên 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 nào. Lên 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 lên. Mẹ em ơi chuẩn bị bông chưa? Tâm gói chưa? Bình lên sờ sàn lên ngay, chẳng đôi bước mẹ say, đôi cơ tim cũng xin đau thay. Nhớ nhé anh đêm nay, anh vẫn kể bài đó say, cho câu hát xa bay, cho niềm tin thao thức ngày mai. Nhìn vào trăng khuya trao lặng lời. Anh mắt em say trong mộng mơ và tình đôi ta như muôn bài thơ nghe hồn che bơi người yêu ơi nào cùng chơi đi tìm người về về quốc ca nào say tìm người à. Giờ đêm với anh em mọi người dám ơi chơi không say không về nha. Cùng chơi đi lại cho chị MC ạ.
Dạ vâng, xin cảm ơn tiếng hát Nguyễn Xuân Điệp rất nhiều.